Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tin nghịch, ở những tập gần đây, sau khi Vương Lâm trở về và gặp lại Lý Mộ Uyển, những tình tiết đã trở nên hấp dẫn rồi đúng không nào các bạn? Có thể nói, Lý Mộ Uyển chính là người đầu tiên chiếm được tình cảm của Vương Lâm và khiến nam nhân kia phải quan tâm chăm sóc. Tuy vậy, Vương Lâm lại không giống các anh chàng nam chính khác khi mà họ thường dẫn người mình yêu đi ngắm phong hoa tuyết nguyệt hay là ánh bình minh thì anh Lâm nhà ta lại dẫn người yêu đi lấy mạng người khác, quả là tổng tài bá đạo đúng không nào các bạn? Chuyện tình yêu của Vương Lâm với Lý Mộ Uyển có thể nói là không dài mà cũng chẳng ngắn. Thế nhưng, để mà nói, người khiến Vương Lâm yêu hết lòng cũng chỉ có thể là Lý Mộ Uyển mà thôi. Đầu tiên, chúng ta phải nhìn lại những tập trước khi mà hai người gặp nhau, ánh mắt của cả hai đã rất khác, dường như định mệnh đã sắp đặt kể từ đó. Tiếp theo, lần sau gặp lại, chính Vương Lâm là người đã cứu nguy cho Lý Mộ Uyển thoát khỏi cái tên yêu dâu xanh. Sau đó, anh ấy liền dẫn Lý Mộ Uyển chạy trốn tới Tu Ma Hải. Tại đây, hai người đã trải qua rất nhiều sóng gió cùng nhau. Kể từ đó, Lý Mộ Uyển đã rung động trước nam nhân kia. Còn Vương Lâm, mặc dù cũng đã có một chút tình cảm với nàng, thế nhưng vì thù lớn còn chưa báo, anh ấy không thể làm liên lụy tới người khác được. Chính vì thế, làm xong mọi việc, anh ấy liền dẫn Lý Mộ Uyển trở về tông môn. Còn mình, Vương Lâm cũng liền rời đi. Mãi đến rất lâu sau, hai người mới gặp lại ở tại Vân Thiên Tông. Thế nhưng lần gặp lại này mới chỉ là phân thân mà thôi. Đến khi bản tôn xuất hiện, hai người gặp lại nhau thì Vương Lâm lại đeo mặt nạ. Biết tin Lý Mộ Uyển sắp cưới người khác, anh Lâm nhà ta lại còn chúc mừng nữa. Có thể nói, Vương Lâm quá tuyệt tình và vô tâm đúng không nào các bạn? Thế nhưng, sau cái lần gặp đó, Vương Lâm lại bị ám ảnh bởi giọt nước mắt của Lý Mộ Uyển đến nỗi chẳng thể nào mà tu luyện được. Hơn nữa, biết trong sắp cưới của Lý Mộ Uyển là Tôn Trấn Vĩ có ý đồ hãm hại người mình yêu, Vương Lâm đã không chịu được nữa. Ngay lập tức, anh ấy liền đi gặp Lý Mộ Uyển và nói hết mọi thứ cho người mình yêu nghe. Biết được sự tình, Lý Mộ Uyển cảm động vô cùng. Còn gã tổng tài lạnh lùng Vương Lâm, ngay khi đến gần Lý Mộ Uyển, anh ấy cũng liền ôm nữ nhân kia vào lòng, mặc cho trái tim Lý Mộ Uyển đang loạn nhịp. Kể từ đây, Lý Mộ Uyển biết Vương Lâm cần đan dược, thế nên nàng đã trợ giúp Vương Lâm trong 2 tháng đột phá Nguyên Anh. Còn Vương Lâm, trong thời gian ngắn, anh ấy miệt mài tu luyện, chỉ trong ngắn ngủi, phân thân đã đột phá tới kết đan hậu kỳ. Sau đó, đúng vào cái ngày Vân Thiên Tông tiến hành việc luyện ngũ phẩm đan dược thì Lý Mộ Uyển cũng dẫn Vương Lâm tới một cái động nhỏ. Tiếp theo, đợi đến khi đám người Vân Thiên Tông luyện đan, Lý Mộ Uyển cũng liền mượn năng lượng mạnh mẽ kia, mở ra cái đan lô bên trong chứa đan dược cấp 7 và đưa cho Vương Lâm hấp thu nó. Rất nhanh, khi phân thân Vương Lâm hấp thu đan dược này, phân thân cũng liền vượt qua rào cản kết đan hậu kỳ và đột phá Nguyên Anh kỳ. Sau đó, Vương Lâm liền tiến hành hợp nhất bản tôn cùng phân thân để bản tôn có thể đột phá Nguyên Anh kỳ. Quá trình đó diễn ra rất dài. Trong thời gian chờ đợi, Lý Mộ Uyển chỉ có thể rời đi mà thôi. Không lâu sau, đúng vào ngày cưới của Lý Mộ Uyển cùng Tôn Trấn Vĩ thì Vương Lâm đột phá Nguyên Anh kỳ. Ngay lập tức, lấy thực lực mạnh mẽ, Vương Lâm liền tiến hành đổ sát cả tông môn, khiến đám người Vân Thiên Tông phải run sợ. Cuối cùng, đám lão tổ Vân Thiên Tông đành phải giao hồn huyết cho Vương Lâm và để anh ấy làm trưởng môn. Kể từ đấy, Vương Lâm đã danh chính ngôn thuận ở bên cạnh Lý Mộ Uyển mà không hề có kẻ nào dám động tới anh ấy. Thế nhưng, thù lớn chưa trả, sao lại quyền trưởng môn cai quản Vân Thiên Tông cho Lý Mộ Uyển? Xong xuôi, Vương Lâm đã liền rời đi tìm đằng gia báo thù. Lần này, Vương Lâm rời đi lại thêm 200 năm nữa. Trong thời gian đó, Lý Mộ Uyển hàng ngày đều trông ngóng nam nhân kia quay về. Hôm đó, đúng vào khoảnh khắc Lý Mộ Uyển bị người khác chuẩn bị lấy mạng, thì Vương Lâm đột nhiên xuất hiện. Thấy Lý Mộ Uyển bị người ta ép đến mức phải tuyệt mệnh, Vương Lâm nổi lôi đình, sát khí diệt đằng gia 200 năm bây giờ mới xuất hiện lại. Ngay lập tức, anh ấy liền lấy mạng tên kia. Tuy nhiên, Lý Mộ Uyển lúc này đã rất yếu ớt. Cách đây không lâu, sau 3 lần đột phá Nguyên Anh thất bại, thọ nguyên của nàng cũng sắp hết, chỉ có thể dùng đan dược kéo dài tính mạng. Nếu không phải chờ đợi để gặp Vương Lâm một lần cuối, có lẽ nàng đã sớm tiến vào luân hồi. Thế nhưng rốt cuộc, sau 200 năm, Vương Lâm cũng quay lại. Hiểu ra vấn đề, Vương Lâm liền trợ giúp Lý Mộ Uyển đột phá Nguyên Anh. Đáng tiếc, được nửa chặng đường thì Lý Mộ Uyển không vượt qua được. Đến đây, Vương Lâm đau xót vô cùng, thanh âm hét lớn nói: "Trời khiến ngươi ra đi, ta cũng sẽ cướp ngươi trở về." Dứt lời, anh ấy liền nghịch thiên cải mệnh, sử dụng thuật thiên đạo luân hồi với hy vọng hồi sinh Lý Mộ Uyển. Chính vì thế, Vương Lâm đem Nguyên Anh của nàng đặt ở một bé gái, thời điểm Nguyên Anh của Lý Mộ Uyển thức tỉnh sẽ thôn phệ nàng. Đáng tiếc, Lý Mộ Uyển quá thương người, nàng không đành lòng nhìn bé gái kia hồn phi phách tán nên đã lựa chọn từ bỏ. Thế nhưng, Vương Lâm vẫn chưa từ bỏ. Rất nhanh, anh ấy liền đem Nguyên Anh kia thu vào bên trong Thiên Nghịch Châu, sau đó tìm kiếm phương pháp và chờ đợi bản thân trở nên cường đại, có thể đem nàng phục sinh. Rốt cuộc, tới cuối cùng, Vương Lâm đã tìm được 2 định giới La Bàn, cứu sống lại Lý Mộ Uyển, hai người cùng một chỗ, hạnh phúc viên mãn. Hai người họ quả là một tình yêu đẹp đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!